chỉnh ra không? Lấy cái máy kéo ra. Giờ cái máy kéo ra bắt chuột. Đứng nó chặn đi, nó đang lùn xuống nữa kìa. Bốn người nó để chuột chuột. Đó, cái xe người các bạn. Đây là hệ cánh đồng ở Thạnh Trị, xã Vĩnh Tường. Không có một cái nhà, cây có mấy cái cây. Lại dí lắm chuột không. Rồi còn hồi đại. To thì muốn đất rưỡi khỏe vậy rồi máy cắt rồi. Ta đây xe 70. Còn cái hờ này dữ.
cái nhà luôn nha. Nó lột có mấy cái cây. Mấy cái quay lên này. Còn vậy. Nói chung là đừng còn nha. Bữa nó đây. Dài dữ à.